Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của Tiên Nghịch, Vương Lâm sau khi biết lôi chi tiên giới sắp mở ra, hắn cũng chuẩn bị mò mẫm tới đó. Thế nhưng chẳng ai ngờ tới, vừa mới mò vào lôi chi tiên giới, Vương Lâm lại bất ngờ gặp lại huyết tổ và bị hắn truy sát gắt gao. Tuy vậy, trong họa lại được phúc, chẳng những không tổn hại chỉ một cọng lông, Vương Lâm lại còn thăng cấp hẳn 2 đại cảnh giới, tu vi đột phá thẳng lên dương thực đỉnh phong. Còn huyết tổ thì số nhỏ, lão không chỉ bị Vương Lâm cho bay màu, nhục thân bị nhốt gọn vào tôn hồn phiên, mà ngay cả pháp bảo cũng bị Vương Lâm lấy hết. Vậy thì cuộc truy sát giữa Vương Lâm và lão quái toán niết này sẽ gian nan như thế nào? Vậy thì hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, phải biết rằng huyết tổ Diêu Tinh Hải vốn là nhân vật vô cùng sừng sỏ ở Liên Minh Tinh Vực, một đại năng bước thứ 2 tu vi toái niết. Vì muốn cứu con gái Diêu Tích Tuyết mà một lần nữa hắn trở về La Thiên Tinh Vực. Mục tiêu của lão lúc này chỉ là một Vương Lâm mới ở tu vi vấn đỉnh hậu kỳ. Cứ ngỡ chuyến đi này chỉ cần tốn chút pháp bảo là tóm được Vương Lâm, ai ngờ cuối cùng lão lại tự biến mình thành trò cười vĩ đại nhất giới tu chân. Nguyên nhân phải bắt đầu từ chuyện huyết tổ vốn là một lão cộng cán của Liên Minh Tinh Vực, phụ thân của lão xuất thân từ Diêu gia, một đại gia tộc lớn nhất nhì ở La Thiên Tinh Vực. Năm xưa vì gặp chuyện, lão phải trốn từ La Thiên Tinh Vực sang Liên Minh Tinh Vực, phụ thân đã bắt huyết tổ thể độc, cả đời không được bước nửa bước vào La Thiên Tinh Vực, nhưng lại ngấm ngầm gửi gắm cho lão một cục La Thiên Thạch. Kể từ khi ở Liên Minh Tinh Vực, với tu vi toái niết, huyết tổ cũng chẳng phải sợ sệt gì cả, ngang hàng với các đại năng như Thiên Vận Tử và Lăng Thiên Hậu. Lão có một cô con gái là Diêu Tích Tuyết, cô ta vì tính kế Vương Lâm mà bị ma tử nhốt lại rồi đem theo bên mình. Vào cái ngày Vương Lâm rời bỏ Liên Minh Tinh Vực, huyết tổ đã phát hiện ra dấu vết của Diêu Tích Tuyết ở trên người Vương Lâm. Bởi vậy mà đứng trước cảnh con gái cưng đang ngàn cân treo sợi tóc, huyết tổ đành cắn răng phá bỏ huyết thể ngàn năm, dùng La Thiên Thạch chui tỏ vào La Thiên Tinh Vực, xông thẳng đến lôi chi tiên giới để tóm cổ Vương Lâm. Và kế hoạch của lão đúng là gặp may. Vừa khi Vương Lâm đến lôi chi tiên giới, anh ấy đã bị huyết tổ phát hiện, lập tức tiến hành truy sát. Biết mình không thể lấy cứng đối cứng, Vương Lâm lập tức chui vào một không gian trữ vật của tiên nhân, thượng cổ, sau đó lại đặt vô số cấm chế, cuối cùng mới đem Diêu Tích Tuyết ra để làm mồi nhử đối phương. Phía bên kia, huyết tổ với tu vi cao thâm, hắn vừa gặp đã tung toàn sát chiêu về phía Vương Lâm, khiến anh ấy phải toàn lực chống đỡ. Thế nhưng, Vương Lâm cũng thừa hiểu, lão già kia chắc chắn không dám xuống tay, nếu không con gái lão ta cũng bỏ mạng theo mình. Bởi vậy, Vương Lâm liền nói nếu huyết tổ thả mình đi, mình sẽ thả Diêu Tích Tuyết. Huyết tổ ngoài mặt thì diễn trò lấy đạo tâm ra thể non hệ biển là đồng ý, nhưng trong bụng đã găm sẵn ác niệm, chờ cơ hội lật kèo. Còn Vương Lâm, hắn cũng đã chuẩn bị sẵn thông đạo. Ngay khi báo cho huyết tổ biết Diêu Tích Tuyết đang nằm trong trận pháp, Vương Lâm lập tức bỏ chạy. Huyết tổ dùng thân thức kiểm tra được đúng là Diêu Tích Tuyết ở đó, ngay lập tức hắn lao theo truy sát Vương Lâm. Tiếp theo, một đạo huyết sắc đã xuyên thủng hư không, lao vút đi đuổi theo đối thủ. Đúng lúc nước sôi lửa bỏng, Vương Lâm mạnh tay kích nổ phân nửa cấm chế trong trận pháp truyền tống, cảnh cáo huyết tổ nếu cần đuổi theo thì chuẩn bị nhặt xác của Diêu Tích Tuyết. Bởi vậy mà vì con, huyết tổ đành phải bỏ qua Vương Lâm, phi thân vào lao thẳng vào trong trận pháp truyền tống cứu Diêu Tích Tuyết. Nhưng lão vừa thò mặt vào đã ngơ ngác phát hiện mình bị dắt mũi, vì nơi này thực chất là không gian trữ vật của tiên nhân thượng cổ. Ở bên ngoài, Vương Lâm không thèm chớp mắt ấn nút tự hủy toàn bộ cấm chế. Thế là cả một vùng không gian sụp đổ trong nháy mắt, ngọn lửa đen hủy diệt bùng lên, nuốt trọn mọi thứ vào hư vô. Giữa thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, huyết tổ vội vàng bóp nát quả cầu cấm chế bảo vệ Diêu Tích Tuyết, lấy chính tấm thân già ra làm lá chắn, câu giờ cho con gái kịp nhai huyết hồn đan để hồi sinh. Nhìn thần thức của con gái thoát hiểm thành công an toàn rời đi, lão mới dùng dung thần hóa tuyết biến bản thân thành vô số huyết sắc để tẩu thoát. Cứ tưởng đến đây đã kết thúc thì không, ông trời lại tuyệt đường sống của hắn. Đúng lúc hắn tưởng thoát được thì Viêm Lôi Tử bất ngờ xuất hiện, đoạt đi tinh huyết vừa tản ra của huyết tổ. Hành động này khiến tu vi huyết tổ rơi xuống tận Quy Niết hậu kỳ, thậm chí còn mất một nửa nguyên thần cùng phân nửa bản nguyên huyết thân. Xong việc, Viêm Lôi Tử mới rời đi, vớt lại một huyết tổ dở dở ương ương nằm thoi thóp trên đất. Cùng lúc đó, Vương Lâm đánh hơi được huyết tổ còn sống, hắn mò ngay đến chỗ lão đang chật vật dung hợp lại cơ thể và công kích. Huyết tổ không chống đỡ nổi, hắn cắt luôn nửa cái huyết thân cuối cùng để công kích ngược lại Vương Lâm, rồi dùng chút hơi tàn chạy trốn. Còn Vương Lâm bị một đòn toàn lực kia đánh trúng, anh ấy cũng rơi vào hôn mê. Ngay lúc này, bản tôn của Vương Lâm ở bên ngoài biết được phân thân đang nguy hiểm, bản tôn lập tức bùng nổ lao thẳng đến hang ổ của huyết tổ, đấm từng cú đập nát bét, cả một tinh hệ thành đống gạch vụn. Còn ở tại lôi chi tiên giới, Vương Lâm sau khi hấp thu huyết dịch tu vi mấy ngàn năm mà huyết tổ lúc trước đánh vào cơ thể mình, thiên kiếp liền giáng xuống. Tiếp theo, vô số tia sét từ bốn phương tám hướng thi nhau đánh xuống, liên tục tôi luyện cơ thể hắn. Huyết tổ tưởng như Vương Lâm bị lôi điện hành hạ thì không, chẳng bao lâu sau, hắn lại phát điện lôi điện này giúp Vương Lâm dung hợp nguyên lực. Thậm chí, mảnh lục địa vỡ nát dưới màn oanh tạc của thiên lôi lại được rèn thành một kiện chí bảo. Giữa lúc huyết tổ đang định thừa câu đoạt nó, thì bất ngờ một đạo hắc lôi thiên kiếp mang sức mạnh hủy thiên diệt địa giáng thẳng xuống. Vương Lâm mở mắt, hắn chủ động phi thẳng vào tầng mây, há mồm nuốt trọn lôi đỉnh, một hơi nuốt trọn lôi điện, hắn lập tức đột phá thẳng đến âm hư cảnh. Tiếp theo, sau khi hấp thu thêm 8 đạo hắc lôi tu vi, hắn lại gia tăng một mạch lên âm hư đỉnh phong.
Ở xa, huyết tổ sợ đến mức hồn bay phách lạc, lão định đợi đến lúc Vương Lâm yếu nhất lao tới diệt trừ hậu họa. Nhưng xui cho lão, lôi chi nguyên thần của Vương Lâm trong môi trường thiên kiếp lại không có đối thủ, bởi vậy mà huyết tổ vừa xuất hiện, lão đã bị Vương Lâm phản công ngược lại. Đúng thời khắc quyết định, tia lôi đình cuối cùng trong cơ thể Vương Lâm cũng được luyện hóa thành công, tu vi nháy mắt đột phá dương thực hậu kỳ. Nguyên thần của hắn hóa thành con lôi long khổng lồ trăm trượng, cuốn theo mây sấm đầy trời giáng đòn chí mạng xuống đầu huyết tổ. Thấy thế, huyết tổ dứt khoát vứt bỏ nhục thân, dùng nguyên thần chạy trốn. Đáng tiếc, lão không nhanh bằng Vương Lâm, cuối cùng nguyên thần bị Vương Lâm tóm được rồi thu vào tôn hồn phiên. Cứ thế, trang cảnh cứu con thất bại, lại trở thành pha tấu hải, chẳng những không cứu được con còn mất trắng toàn bộ tu vi, thậm chí còn bị kẻ địch còn con tóm sống. Đúng là phản diện số nhỏ nhất rồi đúng không các bạn? Còn ai tò mò thêm về tinh nghịch không nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!